Xin kính chào quý vị. Như vậy là Tết Nguyên đán của chúng ta đã gần kề. Năm nay hứa hẹn một cái bầu không khí vui tươi, phấn khởi hơn 2 năm trước do dịch Covid-19 đã được đẩy lùi và Việt Nam chúng ta đã kiểm soát rất tốt đại dịch Covid này. Đó là một cái niềm vui cho toàn thể người dân Việt Nam chúng ta. Tuy nhiên thì báo Dân Trí ngày 31 tháng 12 vừa qua đã đưa tin là ngày 8 tháng Giêng tới đây thì phía Trung Quốc người ta sẽ từ bỏ cái chính sách Zero Covid và người ta sẽ mở cửa biên giới để giao thương với các nước và sống chung với dịch Covid-19 như hầu hết các nước trên thế giới. Đây cũng là một cái tín hiệu vui cho toàn thể người dân thế giới nói chung và riêng người Việt Nam chúng ta nói chung. Bởi lẽ khi mà Trung Quốc họ mở cửa biên giới thì chúng ta sẽ có hưởng lợi rất nhiều về cái việc mà họ mở cửa biên giới với chúng ta, như là về kinh tế thì chúng ta mua bán, trao đổi hàng hóa, giao thương về du lịch sẽ đem đến lại những cái lợi nhuận rất là to lớn cho hai nước. Tuy nhiên khi mà biên giới đã được mở cửa thì cái lượng khách du lịch ở bên Trung Quốc nhất định là sẽ đi ra khắp thế giới để mà du lịch, để giao thương, thì người ta lo ngại rằng cái dịch Covid-19 nó có thể bùng phát hay không. Trước cái tình hình như vậy thì có rất là nhiều nước ở trên thế giới người ta cũng đã có một số các cái phản ứng, như là Ý là một cái nước châu Âu, rồi Bỉ hay là Mỹ, rồi Hàn Quốc, ngay cả Nhật Bản cũng đã đưa ra những cái phương án để mà đối phó với cái vấn đề của Trung Quốc mở cửa và đối phó với cái làn sóng người Trung Quốc có thể đi du lịch khắp nơi trên thế giới. Và họ lo ngại rằng cái vấn đề dịch nó sẽ có thể được bùng phát. Riêng Việt Nam chúng ta thì là một cái nước nằm sát biên giới với Trung Quốc, là một nước láng giềng, và vấn đề giao thương giữa hai nước là một điều không thể tránh khỏi. Đứng trước cái tình hình như vậy thì giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên là cố vấn cao cấp của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Cộng đồng, ông cho hay là Việt Nam chúng ta đã được tiêm ngừa đầy đủ và đã có đáp ứng miễn dịch cộng đồng. Trước cái tình hình như vậy thì vấn đề dịch bệnh nhất định là chúng ta sẽ kiểm soát được. Hơn nữa chúng ta đã được tiêm ngừa đầy đủ cho hầu hết là người dân Việt Nam chúng ta. Và những cái biến thể thì cũng không có còn nguy hiểm như là khi mà đại dịch mới bùng phát. Tuy nhiên thì giáo sư Trần Đắc Phu cũng khuyến cáo chúng ta là trong cái dịp Tết Nguyên đán này chúng ta vẫn phải thực hiện các cái khuyến cáo của ngành y tế, tức là chúng ta thực hiện 2K gồm có khẩu trang và sát khuẩn để bảo đảm rằng nếu mà có dịch bệnh thì sẽ được khống chế. Do đó mà cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới đây chúng ta phải cảnh giác, không được lơ là chủ quan với các cái biện pháp phòng chống dịch. Đó là lời khuyến cáo của giáo sư Trần Đắc Phu. Chúng tôi xin thông tin tới quý vị để trong những ngày tới chúng ta đón mừng năm mới sẽ được an toàn và ý thức được trong cái công tác phòng chống bệnh dịch được tốt hơn để bảo đảm sức khỏe cho toàn thể người dân chúng ta. Trước thềm năm mới, xin kính chúc quý vị hưởng một mùa xuân an lành, hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.